Xin kính chào quý vị và các bạn. Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với Tài chính quốc tế cuối tuần, số 32, số khép lại cho tuần từ 13 cho đến 19 tháng 9 và mở ra những lưu ý cho tuần mới, từ 20 cho đến 26 tháng 9. Thưa ông Trần Khắc Minh, tuần vừa qua thị trường đã diễn ra khá sôi động so với 2 tuần trước đó. Vậy thì liệu có nguyên nhân mang tính phân tích cơ bản nào đứng sau hay không thưa ông? Vâng, chúng ta thấy rằng tuần vừa qua đã sôi động hơn rất nhiều so với 2 tuần trước đó. Và đặc biệt như tôi đã nêu ra vấn đề từ tháng 8, đó là lo lắng về trần nợ đã bắt đầu ảnh hưởng đến thị trường, gây áp lực lớn, và tất nhiên là nó sẽ tiếp tục cho đến khi mà thời hạn gia tăng trần nợ được thông qua, và thỏa thuận có thể được tìm thấy giữa hai đảng ở lưỡng viện Quốc hội. Cùng với đó là sự lo lắng về cuộc họp FOMC tuần tiếp theo, cũng như là chính sách có thể có của Fed về chính sách tiền tệ. Nó làm cho thị trường chao đảo, đặc biệt là thị trường chứng khoán. Cả 3 chỉ số chính là S&P 500, Dow Jones Công nghiệp 30 và Nasdaq 100 đều đi xuống tuần thứ hai liên tiếp. Mất nhiều điểm nhất là Nasdaq 100. Và như chúng ta thấy rằng là nỗi lo lắng của thị trường đã lên mức cao nhất vào cuối tuần, khi mà ngày càng đến hạn trần nợ. Chỉ số CDS tăng vọt. Tuy nhiên là nó bắt đầu phản ánh là khả năng xảy ra vỡ nợ kỹ thuật, cho dù là rất nhỏ, tôi đánh giá là khoảng 20%. Vì rủi ro vỡ nợ ngắn hạn của Mỹ tăng đột biến trong tuần này. Nhưng xin lưu ý rằng vào tháng 10 năm 2015, cũng vấn đề nới trần nợ đã làm cho CDS một năm của Mỹ tăng vọt lên 40 điểm. Và thị trường chứng khoán thì cả hai nhóm cổ phiếu defensive và cyclical đều thấp hơn khi đóng cửa tuần này. Và chúng ta lưu ý một vấn đề, đó là theo phân tích thì cho dù là Đảng Cộng Hòa có vẻ không kiên quyết chống lại việc nới trần nợ, và Đảng Dân Chủ có vẻ quá tự tin trong vấn đề là sẽ ép được Đảng Cộng Hòa nới trần nợ một cách dễ dàng. Tuy nhiên, rủi ro về vỡ nợ kỹ thuật vẫn là có, và như tôi đã nói lúc nãy, đó là tôi đánh giá vào khoảng 20%. Nếu khả năng 20% này xảy ra thì sao? Thì có thể sức ép của thị trường sẽ làm cho hai đảng có thể thỏa thuận được với nhau, và sức ép đó thậm chí có thể là thông qua một đợt bán tháo mạnh trên toàn bộ thị trường chứng khoán cũng như thị trường tài chính nói chung. Tiếp tục về vấn đề này thì chúng ta thấy rằng DXY tăng mạnh và đã bù lại được tất cả những đoạn đi xuống sau lời phát biểu của Jerome Powell tại hội nghị Jackson Hole vừa qua. Và chúng ta quan sát là lợi tức trái phiếu của tất cả các loại trái phiếu của Mỹ đều tăng mạnh trong tuần vừa qua. Đặc biệt là lợi tức trái phiếu 10 năm thì đã tăng vọt
lên mức kháng cự trong tuần này và đã lưu ý là đã vượt trở lại lên trên trung bình động 200 ngày, của đồ thị kỹ thuật. Đồng thời, lợi tức trái phiếu 30 năm của Mỹ cũng tăng lên, chạm vào mức trung bình động 50 ngày của nó. Và cuối cùng thì chúng ta thấy rằng là trong bối cảnh giá cả hàng hóa tăng vọt, nó làm cho kỳ vọng lạm phát là một nỗi lo khá lớn và hiện hữu trên toàn thị trường. Nó có thể là dấu hiệu mạnh mẽ hơn báo trước, nó gọi là sự lạm phát trì trệ, lạm phát gây trì trệ, làm cho thị trường lo lắng. Cũng trong tuần vừa qua thì chúng ta thấy rằng là có một số tin tức cũng nên lưu ý. Đó là những tin tức từ Trung Quốc về sự đổ vỡ của tập đoàn bất động sản Evergrande, Grande nổi tiếng của Trung Quốc. Nó có thể là dấu hiệu báo trước sự sụp đổ của thị trường bất động sản Trung Quốc, và nếu có thể nói rộng hơn thì nó cũng sẽ có thể là ảnh hưởng đến thị trường toàn cầu. Tiếp theo là việc Mỹ, Anh và Úc thành lập liên minh hợp tác về vấn đề giúp nước Úc xây dựng lực lượng hải quân hạt nhân. Tất nhiên là không phải vũ khí hạt nhân mà là có thể sẽ đóng một loạt tàu ngầm hạt nhân. Cũng là những biến động mà chúng ta cần lưu ý. Tất nhiên nó không tác động ngay lập tức, nhưng đó là những biến động về mặt địa chính trị, dẫn đến những hệ quả về địa chính trị tiếp theo. Và ngay sau đó thì chúng ta thấy Trung Quốc chính thức đệ đơn xin gia nhập khối hiệp định thương mại CPTPP, bao gồm hiện tại thì đang bao gồm 11 nước. Chúng ta lưu ý rằng đầu năm nay, tức là ngày 1 tháng 2 năm 2021, thì Vương quốc Anh cũng đã chính thức đệ đơn xin gia nhập khối này, khối thương mại này. Vậy thì hành động tiếp theo của nước Mỹ sẽ như thế nào khi mà TPP chính là sáng kiến của Mỹ đưa ra và chính Mỹ là người rút lui sau khi mà ông Donald Trump lên nắm quyền? Có lẽ một số nhà phân tích vẫn tính toán rằng nước Mỹ sẽ quay trở lại hiệp định này. Và nếu thế thì vấn đề xin gia nhập của Trung Quốc cũng không phải là dễ dàng. Đó là những vấn đề thuộc về phân tích cơ bản mà trong phần đầu của chương trình tôi muốn trao đổi với quý vị. Đúng như ông đã dự báo từ số trước đó, chúng ta đã thấy trong tuần qua thì chỉ số DXY đã hồi phục, trong khi đó stock market và cặp Euro USD lại đi xuống. Ngoài ra thì cuối tuần vàng cũng bị bán tháo. Vậy thì tuần tiếp theo sẽ diễn ra như thế nào thưa ông? Vâng, chúng ta đi vào phân tích kỹ thuật tiền tệ, hàng hóa và lĩnh vực crypto. Trước tiên thì chúng ta phân tích về chỉ số sức mạnh đồng đô la Mỹ DXY, hay còn gọi là USD Index. Đồ thị ngắn hạn cho thấy đúng như dự báo từ tuần trước là DXY hồi phục khá mạnh vào cuối tuần và đang hướng lên khu vực 93.72 cho đến 94.01, thậm chí là có thể tăng cao hơn lên 94.79. Chỉ số này xin lưu ý trong tuần tiếp theo
sẽ biến động khá mạnh khi mà Fed ra quyết định về lãi suất, cũng như là thị trường được Fed công bố biên bản cuộc họp của Ủy ban thị trường mở FOMC về chính sách tiền tệ, với kỳ vọng là có những chỉ dẫn rõ ràng hơn về chương trình tapering sắp tới của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ. Nhưng tôi đánh giá chỉ số này vẫn tiếp tục tăng lên và nó sẽ ảnh hưởng đến những lĩnh vực mà chúng ta thường quan tâm. Trước tiên, nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến cặp euro đô la Mỹ. Trong tuần vừa qua thì chúng ta thấy rằng là cặp euro đô la Mỹ tiếp tục điều chỉnh đi xuống, và nếu như DXY tiếp tục hồi phục thì những dấu hiệu về kinh tế vĩ mô của khu vực Eurozone lại có vẻ là cho một cái nhìn là sự hồi phục khá yếu, không đạt được kỳ vọng của thị trường. Nó làm cho cặp tiền này tiếp tục suy yếu, và tôi đánh giá trong ngắn hạn nó có thể suy yếu về khu vực 1.16 cho đến 1.15. Quanh khu vực đó thì chúng ta cần cẩn thận hơn. Cặp tiền thứ hai mà chúng ta hay phân tích đó là cặp tiền đô la Mỹ Yên Nhật. Thì chúng ta thấy trong đồ thị ngắn hạn, cặp tiền này vẫn duy trì mức thấp hơn 110.44, thì nó có thể vẫn tiếp tục điều chỉnh xuống khu vực 108.5 cho đến 107.7 hoặc thấp hơn. Nếu vượt qua vùng kháng cự 110.44 cho đến 110.79 thì nó sẽ nhiều khả năng tăng lên khu vực 112.5 cho đến 114 hoặc cao hơn. XAU trên USD, vàng chỉ số. Chúng ta thấy rằng là dự báo của tuần trước thì cuối tuần vừa qua, XAU đã chạm khu vực 1750 đến 1725 đô la Mỹ một ounce, chạm vào biên trên như chúng ta đã được dự báo từ trước. Tôi đánh giá trong ngắn hạn nó có thể tiếp tục điều chỉnh xuống khu vực 1.725 đô la Mỹ một ounce hoặc thấp hơn. Ngược lại, nếu vượt qua được 1.767.42 trong đầu tuần thì XAU có thể test lại khu vực 1.782 đến 1.792 đô la Mỹ một ounce, thậm chí là có thể lên lại khu vực quanh 1.805 đến 1.810 đô la Mỹ một ounce trước khi có xu hướng mới. Tuy nhiên tôi đánh giá là khả năng đi xuống khá cao khi mà chỉ số đô la Mỹ vẫn tiếp tục tăng trưởng. Dầu thô chuẩn WTI. Trong tuần vừa qua chúng ta chứng kiến rằng dầu thô tiếp tục hồi phục lên cao nhất là mức 72.83 đô la Mỹ một thùng. Tuần này tiếp theo thì nó có thể điều chỉnh xuống nếu không thể vượt qua được mức 73.84 đô la Mỹ một thùng. Chúng ta cần cẩn thận quan sát, bởi vì hiện tại đang có một số tin tức cho rằng đang có một cuộc khủng hoảng về giá dầu thô cũng như là giá khí đốt thiên nhiên. Giá đã tăng lên khá cao do một số vấn đề liên quan đến nguồn cung, cũng như là một số vấn đề liên quan đến chi phí sản xuất, cũng như là chính sách của khối OPEC cộng. Nhưng chúng ta vẫn hết sức thận trọng đánh giá về thị trường này,
Và cuối cùng thì chúng ta thấy trong tuần vừa qua, mặc dù Bitcoin cuối tuần so với đầu tuần vẫn tăng trưởng, hay còn gọi là đóng cửa, cao hơn đầu tuần khoảng xấp xỉ 5%. Tuy nhiên vào cuối tuần thì đang có xu hướng chững lại. Thông qua chỉ số Crypto Major Index thì chúng ta thấy chỉ số này tính cho đến cuối tuần thì vẫn đang có xu hướng điều chỉnh xuống trong ngắn hạn, hướng về đường trung bình động hàm mũ 200 ngày. Và nếu chỉ số này trong tuần tiếp theo đi xuống mạnh hơn thì cũng không có gì ngạc nhiên, bởi vì chỉ số này chủ yếu là các đồng tiền mã hóa có vốn hóa lớn nhất thị trường, ví dụ như Bitcoin, Ethereum và một số đồng tiền khác. Vậy thì đó là những đánh giá về kỹ thuật ngắn hạn của những lĩnh vực chúng ta đang theo dõi và phân tích. Xin chào các bạn. Hy vọng các bạn hết sức thận trọng trong tuần này, nhất là cuộc họp của Ủy ban thị trường mở sẽ diễn ra vào khoảng cuối tuần, và đó cũng có thể là ảnh hưởng rất lớn đến toàn bộ các thị trường liên quan đến đồng đô la Mỹ. Hẹn các bạn vào số tiếp theo. Và ngày mai sẽ là một ngày khác. Vâng, xin cảm ơn ông Trần Khắc Minh đã chia sẻ những đánh giá cũng như những phân tích cùng các quý vị khán giả. Xin lưu ý rằng đối với những khán giả thường xuyên theo dõi chương trình qua các kênh podcast thì các bạn vẫn nên lên lại kênh YouTube Trần Khắc Minh và xem lại video này, bởi vì trong các video của các bản tin tuần thì đều có những biểu đồ chỉ dẫn rất là chi tiết và nó sẽ giúp các bạn dễ hình dung hơn cũng như là theo dõi thị trường sát sao hơn. Thưa quý vị và các bạn, trong tuần này thì ngoài những tin kinh tế từ các nền kinh tế lớn, chúng ta còn cần lưu ý cao độ đến cuộc họp của FOMC, Ủy ban thị trường mở Mỹ, cùng quyết định của Fed về lãi suất sẽ diễn ra vào lúc 1 giờ sáng giờ Việt Nam GMT+7 vào ngày 23 tháng 9 năm 2021. Và thị trường kỳ vọng là thông qua những cuộc họp này sẽ có chỉ dẫn rõ hơn về kế hoạch tapering của Fed. Các bạn hãy cùng chú ý đón xem và cùng quay trở lại chương trình vào thứ Hai tuần sau để chúng ta cùng phân tích cũng như đưa ra những xu hướng tiếp theo của thị trường tài chính thế giới nhé. Xin cảm ơn các bạn. Các bạn có thể đưa ra những câu hỏi, chủ đề mà các bạn quan tâm ngay dưới phần comment video hoặc trên trang Facebook của ông Trần Khắc Minh. Ngoài ra, hòm thư trần-khắc-minh.tcqt@gmail.com cũng luôn hoạt động để nhận những thắc mắc đến từ các bạn. Những câu hỏi, chủ đề được đề xuất bởi các bạn sẽ được ông Trần Khắc Minh giải đáp trong các số tài chính quốc tế tiếp theo. Nếu quý vị quan tâm và muốn được cập nhật, theo dõi những tin tức mới nhất từ chúng tôi, xin mời quý vị hãy bấm vào đăng ký theo dõi kênh YouTube Trần Khắc Minh, bấm subscribe và chọn. Sau khi đăng ký theo dõi kênh, các bạn hãy nhớ bấm vào biểu tượng hình chuông ngay cạnh nút đăng ký theo dõi, chọn thông báo cho tất cả để sau đó YouTube sẽ gửi cho các bạn những tin nhắn cập nhật ngay khi mà chúng tôi đăng những video cũng như là tin tức mới.